Quý vị và các bạn thân mến, Hòa thượng Thích Chân Tính là một vị hòa thượng khá nổi tiếng và được rất nhiều chư tăng, ni, Phật tử biết tới với những bài giảng giáo lý mang đậm ý nghĩa và triết lý nhân sinh của nhà Phật. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử bản thân, thầy ở chùa nào, cuộc đời và đạo nghiệp của Hòa thượng Thích Chân Tính thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử Hòa thượng Thích Chân Tính. Hòa thượng Thích Chân Tính có thế danh là Nguyễn Sĩ Cường. Thầy hiện chưa rõ cụ thể ngày tháng sinh, chỉ biết rằng Hòa thượng vốn sinh vào năm 1958 tại tỉnh Đắk Lắk, tuy nhiên nguyên quán của thầy lại ở tỉnh Bắc Ninh. Hòa thượng Thích Chân Tính sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân nghèo có đến 7 người con, trong đó thì thầy là người con thứ hai trong gia đình. Thân phụ của thầy là cụ ông Nguyễn Sĩ Hiệu, vốn là người theo nghiệp nhà lính, còn thân mẫu của thầy là cụ bà Nguyễn Thị Đảng vốn ở nhà để đảm đang việc nội trợ và chăm sóc con cái. Trong suốt quãng đời thời thơ ấu của Hòa thượng Thích Chân Tính, ngoài việc thầy hàng ngày đều phải vất vả làm lụng để phụ giúp cho gia đình, thì với bẩm tính siêng năng, hiếu học và rất mê đọc sách cho nên đã giúp thầy có thể tự mình tích lũy cho bản thân được một nguồn kiến thức vững vàng. Đây cũng chính là điều đã sớm đưa Hòa thượng Thích Chân Tính bén duyên với chốn cửa Phật để trở thành một vị hòa thượng đức độ, sống kiếp tu hành cứu khổ cứu nạn. Đôi nét về quá trình tu hành của Hòa thượng Thích Chân Tính. Năm 1973, khi Hòa thượng Thích Chân Tính vừa tròn 15 tuổi, nhân dịp được nghỉ hè, tình cờ thầy đọc được cuốn sách có tên là Lược truyện Đức Phật Thích Ca. Khi đọc xong cuốn sách đó một lượt, thầy đã nhận thấy nội dung trong cuốn sách này vô cùng thú vị, nên suốt cả ngày thầy chỉ nghiền ngẫm và đọc đi đọc lại cuốn sách đó. Nhờ vậy mà thầy đã thấu hiểu về đạo lý vô thường, thấy rõ bản chất về cuộc sống ở thế gian này chỉ là giả tạm mà thôi. Từ đó, thiện căn trong tâm Hòa thượng Thích Chân Tính đối với đạo Phật ngày càng gia tăng và chủng tử Phật Pháp như được hồi sinh phát khởi. Chính vì có sự đam mê với đạo Phật sâu sắc mà đã có lúc Hòa thượng Thích Chân Tính có ý định trốn nhà để vào chùa nhằm xin được xuất gia học đạo. Với ý chí quyết tâm tha thiết một lòng hướng về Phật Pháp, cuối cùng nguyện vọng xuất gia học đạo cao cả đó của thầy cũng đã được cả gia đình chấp thuận. Cho dù trước đó cha mẹ của thầy chính là những người phản đối việc thầy đi xuất gia nhiều nhất. Cuối năm 1973, Hòa thượng Thích Chân Tính chính thức bái sư xuất gia với Đại lão Hòa thượng Ngộ Chân Tử, là trụ trì tiền nhiệm chùa Hoàng Pháp, tọa lạc tại số 96, ấp Tân Thới 3, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Khi này thầy mới tròn 15 tuổi. Năm 1976, sau khi xuất gia được 3 năm, thầy đã chính thức được ân sư cho thọ giới Sa Di. Đến năm 1979, nhằm nâng cao kiến thức đạo Phật của bản thân, nên Hòa thượng Thích Chân Tính đã đi vào thành phố Hồ Chí Minh để theo học các khóa về Phật học. Đến năm 1981, thầy được chính thức thọ giới tỳ kheo tại giới đàn chùa Pháp Hoa, tọa lạc số 870, đường Trường Sa, phường 14, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1985, song song với việc tu học Phật Pháp, Hòa thượng Thích Chân Tính còn là sinh viên xuất sắc của khoa ngữ văn, trường Đại học Tổng hợp thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nay đã được đổi thành Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1988, ân sư Đại lão Hòa thượng Ngộ Chân Tử viên tịch. Khi đó Giáo hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh và huynh đệ trong tông môn đã tín nhiệm và giao trọng trách cho Hòa thượng Thích Chân Tính tiếp nối làm trụ trì chùa Hoàng Pháp cho đến ngày nay. Vào cuối năm 1998, Hòa thượng Thích Chân Tính có chuyến Hoàng Pháp đầu tiên tại nước Đài Loan. Hòa thượng nhận thấy cách thức hành trì, tu tập của chư vị tăng, ni và Phật tử nước Đài Loan họ rất tiến bộ, nên khi thầy trở về Việt Nam, thầy đã mạnh dạn thay đổi phương pháp tu tập. Hòa thượng Thích Chân Tính quyết tâm thực hiện mô hình tu tập mới, được dựa trên những kiến thức đã học ở nước bạn. Những kiến thức đó đã được thầy cải cách để phù hợp với nền Phật giáo nước nhà, phù hợp với bản sắc dân tộc và con người Việt Nam hơn. Từ đó, các khóa tu Phật thất đã được chính Hòa thượng Thích Chân Tính khai mở và phát triển phương pháp tu tập đó cho đến ngày hôm nay. Năm 2005, với định hướng cho các bạn trẻ luôn phát huy tinh thần đạo hiếu, bổn phận làm con đối với các đấng sinh thành, đồng thời giúp các bạn trẻ tập trung rèn luyện nhân cách, đạo đức và phát triển nhận thức về lý nhân quả. Đó chính là lần đầu tiên Hòa thượng Thích Chân Tính tổ chức khóa tu mùa hè dành cho các bạn học sinh, sinh viên nhằm giúp các bạn thanh thiếu niên có cơ hội về chùa tu học. Hòa thượng Thích Chân Tính được đánh giá là người có nhiệt huyết, đạo tâm và hoài bão lớn trong các công tác Phật sự, đặc biệt là trong việc ứng dụng giáo lý đạo Phật vào với cuộc sống gia đình. Thầy đã dành rất nhiều thời gian và tâm sức để suy ngẫm, chắt lọc đổi mới những phương thức Hoàng Pháp sao cho phù hợp nhất với căn cơ và trình độ của đại chúng hiện nay. Từ đó nhằm gieo duyên cho mọi người biết để có thể quay về nương tựa nơi Tam Bảo. Hàng năm,
Ngoài việc tổ chức các công tác Phật sự tại bổn tự, Hòa thượng Thích Chân Tính còn thường xuyên dành thời gian đến với các đạo tràng ở trong và ngoài nước. Không chỉ hướng dẫn cho chư tăng, ni, Phật tử và chứng minh các đại lễ Phật giáo, Hòa thượng Thích Chân Tính còn hay tổ chức các buổi chia sẻ giảng giải Phật Pháp nhằm giúp mọi người tâm luôn hoan hỷ, phát khởi niềm tin vào Tam Bảo, giúp cho mọi người bổ sung những kiến thức, giáo lý căn bản trong đạo Phật để ứng dụng trong việc tu tập. Nhờ đó mà Hòa thượng Thích Chân Tính đã góp phần giúp mọi người hướng đến một đời sống an lạc, hạnh phúc. Hòa thượng Thích Chân Tính đang ở chùa nào? Hiện nay Hòa thượng Thích Chân Tính đang làm trụ trì tại chùa Hoàng Pháp, có địa chỉ tọa lạc ở số 96, ấp Tân Thới 3, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Sự có mặt của Hòa thượng Thích Chân Tính tại ngôi chùa Hoàng Pháp này cũng là một nhân duyên của thầy với Phật Pháp. Năm 1964, lần đầu tiên thầy được đến chùa Hoàng Pháp cùng với cha mẹ, khi đó thầy mới lên 6 tuổi. Năm 1973, khi vừa tròn 15 tuổi thì thầy đến chùa Hoàng Pháp bái sư xuất gia. Năm 1979, thầy rời chùa để lên thành phố Hồ Chí Minh tu học. Năm 1981, thầy vượt biên sang nước ngoài, thầy cứ nghĩ rằng mình sẽ không còn cơ hội trở về chùa Hoàng Pháp nữa, nhưng thật hữu duyên. Năm 1988, khi ân sư Đại Lão Hòa thượng Ngộ Chân Tử viên tịch, khi ấy chỉ có Hòa thượng Thích Chân Tính là phù hợp và đủ khả năng gánh vác trọng trách kế thừa ân sư làm trụ trì chùa Hoàng Pháp. Tất cả đều là nhân duyên đã được chư tổ an bài sắp đặt. Chùa Hoàng Pháp là một ngôi chùa đã tồn tại hơn nửa thế kỷ. Cho đến nay, chùa Hoàng Pháp đã nổi tiếng là nơi thu hút các tín đồ Phật giáo tại Sài Gòn và Phật tử ở các tỉnh lân cận về tham quan và tham gia khóa tu Phật thất, tham gia khóa tu mùa hè, khóa tu sinh viên và khóa tu thiếu nhi. Hiện nay chùa Hoàng Pháp với hơn 40 chi nhánh trực thuộc tông môn được trải khắp trong nước Việt Nam và một số nước trên thế giới. Một số bài giảng hay nhất của Hòa thượng Thích Chân Tính. Sau đây là tổng hợp một số bài giảng Pháp hay nhất của Hòa thượng Thích Chân Tính. Quý vị và các bạn có thể tìm xem trực tiếp trên mạng Internet như trang web, YouTube, Facebook hoặc các phương tiện thông tin đại chúng khác được đăng tải, có thể kể đến những bài giảng sau. Niềm tin chân chính. Phật nói gì với người lãnh đạo đất nước? Tâm sự đời tu. 3 hạng người tu. 5 cấu uế của tâm. Nên thương hay ghét. Gửi lời chào tạm biệt. 3 người thân nhất đã ra đi. Có chí thì nên. Người cư sĩ học cần phải biết. Ai sinh ra ta? Sửa đổi 3 nghiệp. 10 pháp hộ trì. Chánh niệm tỉnh giấc. Lộc ai cho? Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.